Elle était l'une des plus célèbres DJ de sa génération au Vietnam. Passionnée par son métier, Ngoc Anh était plongée dans l'agitation et l'effervescence de la musique. Elle aspirait à une vie fastueuse. Cependant, un événement lui fit soudain changer d'avis. Écoutons les confidences de Ngoc Anh sur sa vie. Tôi đến với nghề DJ vào thời điểm tuổi trẻ thích cuồng nhiệt và thích khám phá những điều mới mẻ và có sự nổi loạn trong tính cách. Cuộc sống của một DJ không giống như người bình thường, hầu hết là những buổi diễn thâu đêm và công việc của tôi bắt đầu từ 9 giờ tối và kết thúc vào 4 giờ sáng. Với môi trường làm việc triền miên trong âm thanh cường độ và tiếp xúc đủ loại hạng người khác nhau. Mọi người bên ngoài thì hình như nhìn thấy mình rất là hào nhoáng và sôi nổi. Nhưng mà hầu như không ai biết được rằng tôi cảm thấy rất không hạnh phúc với những gì mà bản thân mình đang có. Hầu như là tôi không tìm thấy được niềm vui trong thế giới đó. Bản thân tôi là một người sống rất là nội tâm, nhưng mà đôi khi nhịp điệu cuộc sống nó quá là ồn ào và gấp gáp, khiến cho mình cảm thấy đôi khi là hơi mệt mỏi. Đó là khoảng thời gian tôi bị trầm cảm. Tôi kết hôn bởi vì lúc đó tôi đang cần một cái chỗ dựa tinh thần. Nhưng mà tôi không biết rằng yêu và hôn nhân là hai vấn đề nó rất là khác nhau. Và tôi nghĩ là mình chưa có tìm được cho mình một cái hành trang để làm một người phụ nữ của gia đình. Tôi là người vốn hay cường điệu cá tính tự tư của mình, luôn đề cao cái bình đẳng trong nam nữ, nhưng mà lại đòi hỏi quá nhiều ở cái người đàn ông của mình. Và thói quen trách móc đổ lỗi nó khiến cho mối quan hệ của tôi và chồng càng ngày càng căng thẳng và những vết rạn nứt càng ngày càng lớn. Ám ảnh trước cái làn sóng ly hôn của xã hội hiện đại, tôi luôn mong muốn mình có được một cái hạnh phúc, nhưng mà bản thân mình lại không có biết giữ gìn, nên đánh mất nó lúc nào không có hay. Và tôi cũng cảm thấy lo lắng cho cái hôn nhân của mình, liệu nó có thể cuốn theo cái dòng chảy đó hay không. Chỉ sau một khoảng thời gian ngắn, tôi phải đối mặt với cú sốc của hôn nhân, và tưởng chừng đó sẽ là một kết thúc ngắn và rất là đáng buồn. Cho đến khi tôi đọc được cuốn sách Chuyện Pháp Luân do một người bạn giới thiệu. Đó là cuốn sách chỉ đạo cho con người ta tu luyện theo chân thiện nhẫn của Pháp Luân Công. Và thế giới nhân sinh quan của tôi cũng được khai mở. Và những câu hỏi, những nút thắt đã dần dần được gỡ ra. Bởi vì trước đây tôi chưa từng tìm hiểu về chân thiện nhẫn, vậy nên tôi không biết cái con đường nào để giúp cho mình trở thành một người tốt hơn. Từ trong Pháp, tôi ngộ được những nhận thức và hiểu ra chân lý của cuộc đời. Tôi nhận ra những thống khổ và dày vò cũng là điều do bản thân mình chấp nhất, so đo và mê lạc quá lâu trong danh lợi tình. Tôi không thể thay đổi được người khác, mà cần phải quay trở về tu dưỡng bản thân của mình. Mâu thuẫn của hôn nhân cũng từ từ được hóa giải từ đó. Và hạnh phúc cũng đến một cách rất là tự nhiên, không ồn ào nhưng mà lại rất sâu sắc. Và tôi cảm nhận rõ được sự bình an trong tâm của mình. Trước đây tôi luôn coi mình là trung tâm, nhưng mà từ sau khi tu luyện, tôi biết quan tâm mọi người hơn và muốn quay trở về cái hình ảnh của một người phụ nữ truyền thống, biết nhún nhường và luôn luôn đứng sau lưng người khác. Và tôi hiểu ra được rằng thiên tính của người phụ nữ đó là thiện lương và sự dịu dàng. Và vì sao người xưa hay nói rằng phụ nữ đó là phong thủy của gia đình. Thói quen của tôi bây giờ là đọc sách Chuyện Pháp Luân và luyện 5 bài công pháp hàng ngày. Và đó là bí quyết để giúp tôi có được cuộc sống hạnh phúc. Tôi tin vào giá trị chân thiện nhẫn. Tôi nghĩ đó là những giá trị cốt lõi để mọi người chúng ta có được niềm vui và an lành trong cuộc sống.